이곳 주민의 80%가 뱀을 키우고 있다고 합니다. 빈선의 여러 양식장 중에서도 규모가 꽤 큰 이곳. 뱀 중에서도 맹독을 품은 코브라만을 전문으로 양식하고 있는데요. 음식점뿐 아니라 개인들에게도 판매하고 있다고 합니다. Sơn là một cái làng nghề chăn nuôi rắn truyền thống có từ cách đây hàng trăm năm. Đấy. 벌써 3대째 코브라 양식을 하고 있는 곳인데요. 무슨 일인지 작업자가 우리 안을 세심하게 살핍니다. 이렇게 보니 뱀이 한 마리가 아니라 두 마리가 같이 있네요. 이렇게 둔 이유가 있는 걸까요? Tức là một con đực một con cái để cho nó giao phối. 제작진에게 현장을 직접 보여주겠다는 작업자. Thấy chưa? Thấy chưa? Thấy chưa? 꼬리 부분이 겹쳐 있으면 교미 중이라는 증거. 이 시기에 맞춰 우리 안에 암수 짝을 지어 넣어둔 거라고 하는데요. Hiện rắn này đang trong mùa giao phối. Đấy, con này đang giao phối đấy. Đấy, con này đang giao phối đấy. Đấy, đây, đây. Hai cái đuôi nó rít vào nhau kìa. Đấy, con này đang giao phối này. Mùa giao phối là nó từ tháng 3 âm lịch cho đến tháng 4 âm lịch, trong 2 tháng. Thấy được cái ảnh của nó. 보통 코브라의 교미 시기는 온도에 따라 정해진다고 알려져 있는데요. 열대지방 같은 경우는 우기나 우천 시기에 따라 결정이 된다고 하네요. 교미 후 40일이 지나면 알을 낳습니다. 보통 알은 10개 내외로 낳기는 하는데요. 많게는 30개까지도 낳습니다. 말랑한 솜 같은 이것이 코브라의 알입니다. 코브라의 알은 모래에 넣어두는데요. 55일에서 60일 정도가 되면 부화를 합니다. Cả quá trình thì bắt đầu rắn này khi mà đẻ trứng ra thì chúng tôi cho ấp lở ra rắn con. Bắt đầu chúng tôi nuôi sau gần 3 năm thì coi như thế là rắn trưởng thành và xuất bán được. 코브라 양식장 중에서는 규모가 꽤 큰 이곳. 7,000제곱미터 넓이에 우리만 2,000개가 넘습니다. Nhà tôi tất cả rắn lớn rắn bé các loại là hơn 2.000 con. 양식장 밖에는 부화장과 분리가 필요한 뱀들을 키우는 시설도 마련돼 있습니다. 갑자기 뭔가를 보여주겠다는 작업자, 뱀의 허물인데요. 이야, 길이가 정말 엄청나네요. 길이뿐만 아니라 몸통의 굵기도 꽤 굵어 보이네요. Con này nó rất là độc, là nguy hiểm. Nếu không may bị nó cắn mà không biết cách caro sơ cứu ban đầu thì chỉ 5 phút sau, 5 đến 7 phút sau là chết. 과연 몇 미터나 될지 확인해 보겠습니다. Hơn 3 mét đấy. Đây là mất một đầu 30 phân đầu. 코브라 양식장에서의 하루는 우리 청소를 하는 걸로 시작되는데요. 우리 안에 있는 허물을 빼냅니다. Tôi đang dọn cái xác rắn. Khi con rắn nó lột xong thì tôi phải bỏ xác nó ra, bỏ cái xác lột ra ngoài. 환경에 따라 다르지만 1년에 15번까지도 허물을 벗는 코브라. 특히 어릴수록 횟수가 잦다고 하는데요. 독이 잔뜩 오른 코브라와 대치하며 허물을 빼내는 일은 긴장의 연속. 특히 이 녀석은 유독 사나워 보이는데요. Thời điểm này là con rắn nó rất nguy hiểm. Nó rất nguy hiểm bởi vì nó đi tìm được cái, thế nên là cái sự nó cái gần như cái thể trạng của nó rất sung mãn.
번식기가 오면 더욱 예민해지는 코브라. 작업자들은 세심하게 건강 관리에도 신경을 써줘야 합니다. 코브라는 허물로 건강 상태를 확인할 수 있는데요. 보통은 2, 3분, 길어야 30분 내에 완전히 허물 벗기가 끝납니다. 그런데 군데군데 허물이 남아있다는 것은 영양 상태나 건강이 좋지 않다는 증거. 허물을 깨끗하게 제거한 후 코브라의 상태를 살펴야 하는데요. 재빨리 코브라를 놓지 않았다면 물릴 수도 있었던 상황. 오랜 경험으로 위기를 모면한 건데요. 그야말로 진땀 나는 작업 현장입니다. Cái nghề này là rất nguy hiểm ạ. Dọn thế này mà mình phải tay chân là phải phối hợp, vừa phải nhìn cái xác rắn mà vừa phải nhìn cái con rắn, phải phối hợp đồng bộ, chứ không là cắn ngay. 우리에서 빼낸 허물들은 한데 모아 소각하는데요. 우리가 2,000개가 넘다 보니 거의 매일 치워줘야 합니다. 청소 후에는 반드시 해야 하는 작업이 하나 더 있는데요. 우리 안과 양식장 내부를 소독하는 겁니다. 강력한 화력으로 불 소독을 하는 작업자. 특히나 허물을 뒀던 바닥은 더욱 꼼꼼하게 소독해줍니다. Diệt khuẩn để cho hết những khi mình ngoài những con xác nó sẽ lẫn lộn còn non kia, mình khử để cho nó những cái vi khuẩn nó còn sót lại ở cái da nó sẽ hết. 이렇게만 해도 반나절이 훌쩍 지난다는데요. 하지만 아직도 할 일이 남아 있습니다. Cái món này là gà con gà thải cho con rắn ăn phù hợp nhất, tốt nhất là gà con mới nở. 양식장에서 자라는 기간은 보통 3년. 성장을 위해서 양질의 먹이를 챙겨주고 있습니다. Ông ơi, cái bột này là bột gì hả anh? Men tiêu hóa để cho nó cái này nó có nhiều cái chủng vi khuẩn, nó ăn nó tốt cho đường ruột, nó tiêu hóa cho nó không bị đi ngoài. 야생에서보다는 움직임이 많지 않기 때문에 소화에 도움을 주는 약도 챙기고 있습니다. 천천히 먹이를 삼키는 코브라. 비록 사람 손에서 길러지기는 하지만 야생의 포식자다운 모습은 그대로입니다. Bao nhiêu lâu thì ông cho ăn một lần ạ? 5 ngày, 7 ngày, tùy theo ấy. 먹이 공급은 코브라의 상태를 봐가며 조절해 줍니다. Đây là nghề chuyên môn của nghề các gia truyền của các cụ truyền lại. Cái nghề này chính là nó tạo thu nhập chính cho gia đình nhà chúng tôi, góp phần để chúng tôi nuôi con cái ăn học trưởng thành. Bây giờ các cháu đều có bằng đại học mà thạc sĩ trở lên cả rồi. 맹독을 품고 있는 코브라. 생명을 위협하는 무서운 존재인데요. 작업자에게는 가족의 생계를 책임져주는 고마운 존재입니다. 며칠 뒤 뱀 사냥꾼들을 찾아 다시 르맛에 왔습니다. 이번에는 논밭이 아닌 산으로 나선 사냥꾼들. 비가 온 다음에는 뱀이 몸을 말리러 나오는 경우가 많은데요. 그런 뱀들을 찾아 산으로 온 겁니다. 의심스러운 부분들을 살펴보며 뱀의 흔적을 찾는 사냥꾼. 허물이나 쥐구멍, 뱀이 지나가서 반지르르하게 변한 흙이 있는지를 세심하게 살피는데요. 그때 사냥꾼들 눈에 포착된 이곳. Ôi rồi, có một con rắn hổ châu rồi. Đào đi, đây rồi. Ui đây có con rắn đây rồi, trong hai này rồi. 구멍 깊숙이 또아리를 틀고 있는 뱀. 오랜 경험으로
독이 없는 뱀인 걸 확인한 사냥꾼들. 손으로 뱀을 빼내는데요. Bắt từ từ nhá, cẩn thận, con này dữ lắm ấy, nó cắn đấy. Bắt từ từ, mùa này nóng này cắn nó dữ lắm. 독은 없지만 사나워 물리기 쉽사 조심스럽게 제압을 합니다. Đây là rắn hổ trâu. Trên đồi hay có rắn hổ trâu. Giống rắn rừng này nó dài, đây gọi là con hổ trâu, nó dài khoảng 1m8. Này bán thì được khoảng hơn triệu. Vì là rắn rừng bao giờ nó đắt hơn rắn ở dưới đồng bằng. 비교적 수월하게 뱀 한 마리를 잡았으니 시작이 나쁘지 않습니다. Đây lúc ấy vừa bị mổ một cái vào chỗ này. Nó vừa cắn anh một cái nhưng không bị máu này. Chỉ chảy giống là chỉ chảy máu đau thôi chứ không bị nó có chất độc trong người. 이빨에 긁혀 상처가 난 건데요. hổ mang là 다행히 심한 상황은 아니라네요. giống là hổ trâu nên là không việc gì. Rắn này cắn nó không có độc nên là cũng không sợ. Nếu mà các dòng có độc thì mình cảnh giác hơn. 그 사이 수색을 나선 사냥꾼이 뭔가를 발견한 모양입니다. 아, 뱀 허물을 찾아냈군요. 허물을 유심히 살피는 사냥꾼. 허물만으로도 뱀의 종류와 상태까지 알아낼 수 있습니다. Đây là xác con rắn hổ mang, nó đổi xác. Con thối vừa đổi xong chắc chỉ được mấy tiếng. Con này thì mới đổi cách đây khoảng đêm qua. 맹독을 품은 코브라의 허물. 특히 코브라는 비싼 값을 쳐줘 사냥꾼들에게는 반가운 존재인데요. 혹여 놓칠세라 주변을 샅샅이 뒤집니다. Đây hai ngồi đây rắn đây rồi. Rắn đây rồi, nằm đây rồi. 뱀을 발견하고 서둘러 흙을 걷어내는데요. 잔뜩 부풀린 상체를 보니 코브라가 맞는 것 같은데요. 사냥꾼들을 피해 도망치는 녀석. 놓칠세라 꼬리부터 잡아챕니다. 도망치려는 코브라와 어떻게든 잡으려는 사냥꾼과의 한판 대결. 결국 도망치는 걸 막아내는 데는 성공. 공격할 틈을 주지 않고 재빠르게 제압을 합니다. Đây là rắn hổ mang để lọc mang rừng đấy. Đây, cho nọc độc ra đấy, nọc có chảy ấy. Nọc độc con rắn đấy. Con này nọc độc này phải giết chết khoảng 10 người. Một con này nó có thể cắn chết vài con voi ấy. Nọc độc của nó độc rất độc. Cho túi đây. Đấy, bắt rồi. Bắt giỏi đấy. Bắt giỏi đấy. Kinh nghiệm nhiều lắm. 짧은 시간에 코브라까지 잡았으니 운이 좋습니다. 기세를 몰아 사냥에 나섭니다. 오늘도 날이 저물어서야 마을로 돌아왔는데요. 집에 가기 전 들릴 곳이 있답니다. Hỏi ơi, bà có mua rắn không? Bắt được rắn bán cho bà này. 뱀 거래를 하는 중간 상인의 집인데요. 식당과 직거래를 할 때도 있지만 보통은 여기에 뱀을 팝니다. Đây cháu nhìn là toàn hổ mang ấy. Toàn hổ mang. 2 hổ mang, 1 hổ trâu. Bao tiền 1 cân? Bác là người mua hả? 가격은 킬로그램에 따라 매겨지는데요. 수요에 따라 가격이 달라진다네요. Đây thì bà gửi tiền này. Vâng, cháu xin. Đây đếm đi, 3 triệu đếm đi. Rồi, đủ rồi, cháu xin bà nhá. Đủ 3 triệu nhá, bà nhá. Không thừa đâu, không thiếu đâu nhá. Mai có để bán cho bà nhá. Ôi, cảm thấy hôm nay đi bắt rắn rất đỏ. Hôm nay là công cao, cảm thấy vui lắm. Này về vợ con vui lắm. Chào bà nhá. 온몸으로 위험에 맞서며 뱀을 찾아다니는 사람들. 때로는 다치기도 하고 공포가 몰려들기도 하지만 다시 사냥에 나섭니다. 그곳에 그들의 삶이 있고 가족들의 행복이 있기 때문입니다.
mất rắn rồi. Xong con cửa chuông mở nó. 지금 뱀이 없어진 거예요? chưa thấy. chạy đâu giỏi thế nhở? 하노이 시내에서 북동쪽으로 약 7km 떨어진 롱비엔의 르막, 뱀마을로도 불리는 곳입니다. 뱀잡이는 물론 뱀을 전문으로 하는 음식점들이 많은 마을인데요. 뱀 사냥꾼들에게는 최고의 사냥터이기도 합니다. 마을에 도착하자마자 지체 없이 수색에 나서는 사냥꾼들. Ở đây có mấy con nó đổi xác to lắm. Vừa tối hôm cách được 4 hôm bắt được một con đây. Cứ chỗ nào rậm rạp bụi ao chuông cứ vào tìm có nào bắt. 뱀은 먹이가 있고 어두운 논과 밭에 땅굴로 숨어든다는데요. 갑자기 한 곳으로 모이는 사냥꾼들, 뭔가 발견한 모양입니다. Đây một đôi này. Đấy một con lột ở đấy coi ạ. Đây xác. Một đôi. 뱀 사냥에 있어 중요한 단서가 되는 허물을 발견했습니다. Đây là xác con rắn ráo tầm 7 lạng, vừa đổi cách được khoảng chục hôm. Thì tìm quanh đây xem nào. 허물만으로도 뱀의 크기와 나이까지 뱀에 대한 정보를 알아낼 수 있다는데요. Con rắn này nó sống khoảng 5 đến 7 năm tuổi rồi. 5-7 năm thì nó mới lớn rồi như này. 5-7 tuổi, con này coi là độ khoảng coi cân 3 cân 4, xác này nó phải cân 3 cân 4. 뱀 두 마리는 5년에서 7년 정도 된 암수로 추정. 허물이 있다는 것은 인근에 서식지가 있다는 증거입니다. 잘하면 한 번에 두 마리를 잡을 수 있는 기회. 주변 수색에 나섭니다. Nó ăn ra đường đấy, đấy đang thử. Ui, đây này, xác lột trong này. Từ bóng. 의심스러운 구멍을 발견. 조심스럽게 내부를 살펴보는데요. 언제 뱀이 공격할지도 모르는 상황. 모두 숨죽여 지켜봅니다. Bây giờ nhà này săn điểm ấy đi, điểm văng đi. 아무래도 뱀을 놓친 모양인데요. 바로 그때 놓친 줄만 알았던 뱀이 다시 나타났습니다. 서둘러 추적하는 사냥꾼들. 순식간에 나타났다 사라진 뱀을 찾아 수로 근처를 샅샅이 살핍니다. 이대로 놓칠 수는 없는 노릇. 뱀을 찾아 수로를 뒤집니다. 온도가 높아지면 더위를 피해 물가로 나오는 뱀이 많아지기 때문인데요. 물릴지도 모를 위험도 무릅쓰고 물속을 천천히 더듬으며 뱀을 찾아 나섭니다. 결국 이번 뱀 사냥은 실패. 아쉬운 마음을 뒤로하고 다른 곳을 찾아갑니다. 또다시 시작된 수색. 먼저 뱀의 흔적부터 찾는데요. 뱀은 스스로 구멍을 만들지 못해 주로 쥐구멍에 숨어듭니다. 또다시 구멍을 발견하고 조심스레 주변을 파내는데요. 구멍 안에서 뭔가를 발견한 사냥꾼. 이건 뭐예요? Kiểu Đấy là như cái gì anh? vẹt nó bò như có vẻ cũ. Vẹt có con rắn nó bò đang tìm, đấy để nhảy tìm. 뱀이 이동할 때 생길 수 있는 흔적을 찾아낸 상황. 조심스럽게 구멍 안을 Đây là 살펴보는데요. hồ ngựa rồi. Ấy. 바로 그때 사나운 모습을 드러낸 뱀. 잡으려는 자와 도망치려는 뱀과의 사투가 시작됩니다. 사납게 사람들을 공격하는 뱀. 몸부림치는 뱀의 꼬리를 더욱 단단히 부여잡습니다. 그 사이 다른 사냥꾼은 재빠르게 뱀의 머리를 제압. 힘겨루기 끝에 뱀잡이에 성공합니다. Con này dài, con này rắn trên rừng nó về đấy. Con rắn này là con rắn gì ạ anh? Rắn rừng gọi là hổ mang ngựa.
물뱀과에 속하는 독이 없는 뱀입니다. Con này là hổ ngựa, nó hay ở rừng, chắc là theo lũ nó dạt về đồng bằng mình, lũ mưa bão. 아무래도 독이 없기 때문에 다루기는 조금 수월하지만 조심해야 하는 건 마찬가지인데요. Một sải tay người nó phải. Con này cắn thì không chết người. Con này nó cắn thì chỉ đau chảy máu ấy, không chết người, nhưng cẩn thận nó hay mổ vào mặt, toạc mặt. Nó dài 2 mét. Cho túi. 포획한 뱀은 자루에 담아 보관합니다. 또다시 뱀의 흔적을 발견한 사냥꾼, 뱀을 찾아내는데요. 이번에는 수월하게 포획에 성공. 역시나 독이 없는 뱀입니다. Giáo này ở chung với ngựa dài. 좀 작기는 하지만 연속해서 2마리나 뱀을 잡았으니 운이 좋네요. 기세를 몰아 다시 주변 수색에 나섰습니다. Hang này có con xác rắn coi nhà con này coi nhà to không Hùng ơi. To đấy, con này to Con đấy. này to đấy. Con này phải 3 cân. Ui sợ lắm Hùng ơi. Con này rắn này to lắm. Con này dữ lắm. Thôi đéo cho. Đấy, nó lao ra mổ. Ui, 순간 놀라서 뱀을 놓친 사냥꾼. 곁에 있던 동료가 재빠르게 뱀을 포획하는데요. 경력 10년 차인 뱀 사냥꾼도 놀라게 만드는 뱀의 크기. 제압이 쉽지 않습니다. Công cao, này công cao. Đây là rắn hổ trâu. Con này lâu năm lắm rồi. Con này bắt trượt mấy lần rồi. Đây gặp may rồi, bắt con to thế. Con này to đấy, phải tầm 3 cân, hơn 3 cân. 뱀이 이렇게 크니 놀랄만도 하겠네요. May, may đấy. Con này anh không phải sợ, chẳng qua trông nó to là anh sợ. Con này có cắn nó không bị sao. Hổ mang thì mới sợ, đen trắng đen vàng cắn mới chết người. Con này cắn nó không bị sao, chỉ chảy máu thôi. Nói chung sợ cũng là đúng thôi à. Rắn loài cắn chết người ai chẳng sợ, nguy hiểm. Anh cầm cho túi đây, bây giờ cắn không chết người anh không phải sợ. Nó cắn nó không bị sao. đánh cho túi. 호기롭게 뱀을 받아든 사냥꾼. 하지만 표정은 긴장한 기색이 역력한데요. Bây giờ anh cầm con rắn này anh cũng có thấy sợ không? Không. Rắn nói chung là hàng không độc thì nó coi như bình thường. Hàng không độc thì bình thường, hàng cận độc thì mới sợ. Chứ hàng này coi như không cắn chết người. Đợt trước anh bị coi như rắn hổ mang độc cắn mấy lần đâu mà bây giờ anh sợ. 생계를 위해 뱀 사냥을 한 지 10년. 여전히 독사를 만나는 일만큼은 두렵다고 하는데요. Cạo lạ mất lửa đốt. Đấy, vết rắn cắn. Và vết rắn cắn đấy, tay mất lửa đốt. Đấy, vết rắn cắn. 독사에게 손가락 끝을 물려 어쩔 수 없이 절단을 했다는 사냥꾼. 당시 조금만 늦었다면 목숨까지 잃을 뻔한 기억이 상처로 남아 있습니다. Nói chung là ở làng 10 người bắt rắn thì 9 người bị rắn cắn đây. Đây cũng bị khèo tay, cắn hổ mang sơ ý vồ phát ngã mổ tay, cắn khèo hết cả tay. Đây là nó bị sưng nhiễm trùng. 숙련된 사냥꾼이라도 뱀을 잡다 보면 부상을 입는 건 다반사입니다. Mùa này bắt rắn nắng vất vả, mà rắn rết bây giờ nó ít, may này còn đỏ bắt được mấy con, còn về không thì bình thường. 뱀에 생계를 건 사람들. 다치는 것보다는 뱀을 잡지 못하는 것이 더 걱정이 많습니다. Con gân. Bắt rắn này phải được tầm gần 30 năm, 17 tuổi đi bắt rắn theo thời ông với cả các chú các bác. 한마디로 가업을 잇고 있는 건데요. 지금은 그 기술을 동생에게도 가르치고 있습니다. Đưa anh này anh truyền nghề cho. Thì cũng các cụ truyền lại cho mình thì mình lại truyền lại cho các em, kiểu như thế, cái đời lọ truyền đời kia kiểu như. Để lâu nó thất truyền đấy, là mất nghề. 끼니도 챙기지 못하고 종일 뛰어다니던 사냥꾼들.
해질녘이 다 돼서야 집으로 갈 준비를 하는데요. 이때가 돼야 몸과 마음의 긴장도 풀립니다. 집으로 돌아가는 길에 갑자기 온 연락. 마을에 뱀이 나왔다는 소식에 서둘러 갔는데요. 한 주택 안에서 모습을 드러낸 뱀. 얼핏 봐도 크기가 꽤 큽니다. 야생의 포식자 뱀의 등장에 마을 사람들 시선이 집중됩니다. 뱀 때문에 가축뿐 아니라 인명피해 사고도 끊이지 않는데요. 이를 막기 위해 뱀 사냥꾼이 출동한 겁니다. Tưởng là hổ ma quá, hổ trâu. Con này cắn không chết người, không sợ. Anh mang tay cùng em ngoài đó. Rồi, cảm ơn anh nhá. 뱀이 구석으로 들어가기 전에 발견. 금세 포획에 성공했습니다. Thỉnh thoảng nó cũng bắt được con, lâu lâu bắt được con. Ở đồng nó chạy xuống ở trên đồi xuống. 주민들의 골칫거리도 해결해주고 돈도 번 셈. 그야말로 일석이조입니다. Nói chung là gặp may thì người dân người ta thấy rắn ở đồng chạy vào nhà, người ta hô thì là người ta biết mình biết bắt rắn thì người ta chạy sang người ta gọi mình bắt. 해가 다 지고서야 집으로 돌아온 뱀 사냥꾼들. 피곤하지만 먼저 뱀부터 챙기는데요. 뱀의 상태를 확인한 후 우리로 직행. 뱀이 사는 굴처럼 어둡게 해둔 우리 안에 가둬둡니다. Ngày nay bắt được con rắn nào là cho hết vào trong chuồng. 보통 뱀은 중간 상인들에게 판매를 하는데요. 주로 음식점이나 술을 만드는 곳으로 팔려나간다고 합니다. Ở đây là anh có khoảng được bao nhiêu con ạ? Phải tầm tất tận phải 20 con. Bắt được một tuần nay có khoảng 20 con. Cả to cả nhỏ. Có mấy loại mà anh ạ. Nếu hôm nào ấy thì quay thì ấy có mấy loại rắn mà, 4 loại. 베트남 전역에는 200여 종의 뱀이 서식하고 있는데요. 그중 4분의 1이 독을 품고 있는 독사입니다. 그중에서도 코브라와 우산뱀은 맹독을 품어 위험하다고 하는데요. 뱀 마을 인근에서도 독사뿐 아니라 다양한 종류의 뱀들이 잡힌다고 합니다. 뱀 점검을 마치고 나서야 집으로 들어서는 사냥꾼들. 땡볕에서 일하느라 흘린 땀을 닦아냅니다. 그 사이 한쪽에서는 종일 굶었을 이들을 위한 식사 준비가 한창입니다. Có lo lắm. Vào giờ về bà yên tâm. Lại rắn độc nữa lại không lo. 가족 모두가 함께하는 식사 시간. 서로 얼굴을 보며 안전을 확인하는 이 시간이 가장 소중하다고 하는데요. Vui mà bây giờ sống cũng chỉ vì các con thôi, cũng kiếm được tiền này chỉ đóng học cho nó cả mua thức ăn thôi, trang trải cuộc sống hàng ngày thôi, thế là vui rồi. 언제 독사에게 물릴지 모르는 위험한 직업. 하지만 가족들의 생계와 행복을 위해 뱀 잡는 일을 멈출 수는 없습니다. 식사를 마치자마자 뭔가를 준비하는 사냥꾼. 이제야 다친 손가락 상태를 살피고 처치를 하는데요. Để nó nhiễm trùng nó mổ nó lật cái chỗ ra hoại tử. Không đau hả anh? Không cần đi, chỉ uống thuốc với cả ngâm nước muối. Cái này nó cũng nếu mà bị rắn cắn cơ thì mới đi viện, ở đây mình vồ vào cái đá nó bị nhiễm trùng ấy, nó bị nhiễm trùng. Cả mình đi bắt rắn bắt giếc đêm hôm mà nó bị nhiễm trùng nó mưng mủ ấy. 뱀을 잡다가 돌에 부딪혀 상처가 생긴 건데요. 뱀 사냥꾼들에게 이런 상처는 예산일이라고 하네요.
잠시 쉬는가 싶더니 밖으로 나오는 형제. 헤드랜턴까지 준비하고 나설 채비를 합니다. Đi xoay rắn. Ban đêm rắn nó ra, ban ngày nắng rắn nó không ra, nó chỉ ra ban đêm thôi. 뱀이 활동하기 좋은 온도는 30도 안팎. 비록 더위가 한풀 꺾여 뱀 사냥에는 최적의 상황인데요. 찾아가는 곳은 마을의 끝자락에 있는 숲속. 밤에는 주로 이곳으로 사냥을 옵니다. 어둠이 깔린 숲으로 들어서는 사냥꾼들. 그런데 이 숲에 먼저 온 사람들이 있네요. 다들 뭘 하는 걸까요? 아하, 낚시꾼들인가 보네요. Anh đi đi câu cá hả anh? Bọn em đi câu cá. Chị. 바로 옆에 강이 있어서 낚시를 하러 오는 곳이기도 합니다. 낮보다는 더한 위험이 도사리는 숲속. 발걸음조차 조심스럽게 옮깁니다. Rắn nó hay ở các cái nền nhà hoang này. Đây là nền nhà ngày xưa nuôi lợn, nuôi gà bây giờ người ta bỏ hoang, người ta đập phá, nó hay ở cái gầm. 바닥과 주변을 유심히 살피는 사냥꾼. 뱀의 흔적을 찾는 데 집중을 하는데요. Rắn đây rồi, rắn đây rồi. 뱀을 찾아낸 사냥꾼. Đây rồi, rắn đây rồi. Hổ mang. 치명적인 독을 가지고 있다고 알려진 코브라. 맹독을 품은 뱀 앞에서도 주저하지 않은 사냥꾼. 일단 꼬리를 잡는 걸로 제압을 시도하는데요. 질세라 머리를 세우며 공격 자세를 취하는 코브라. 자칫하다가는 치명상을 입을 수도 있는 상황. 재빨리 머리를 눌러 한 번에 제압을 하는데요. 안전을 확보한 후에야 녀석의 모습을 확인합니다. Bắt rắn đêm mà nó cứ bò ra xoay là bắt thôi. Không ai dùng búa đào. 물렸다가는 몇 분 만에 사망에 이를 수 있는 맹독을 부는 Đây, 코브라. lỏng lặn rất là gậy này. 이대로 사냥을 다니기에는 위험하다고 판단. 조심스레 독을 제거합니다. 다른 뱀에 비해 비싸게 팔리는 코브라. 첫 사냥부터 시작이 좋은데요. 비가 오기는 하지만 여세를 몰아 계속 사냥에 나섭니다. 갑자기 굵어지는 빗줄기. 그러더니 폭우가 쏟아집니다. 일단 비부터 피하는데요. Mai xoay tiếp đây mưa rồi. Mưa to nhiều nước lắm, không xoay được. Mai mới xoay thôi. Mai thôi nghỉ ở đây thôi. 혹시나 하는 마음에 비가 잦아들기를 기다려보는데요. 그칠 기미가 보이지 않네요. 쏟아지는 비가 참 야속합니다. Thôi, mưa rồi, về lại. Mai bắt. 아쉽지만 내일을 기약하며 집으로 돌아갑니다.